Đây, hôm nay mình nhận một con máy laptop HP ProBook 4540S. Hiện tượng của nó là nhấn đút nguồn thì chỉ hiển thị logo của HP, sau đó tắt và lặp đi lặp lại. Đấy, như đây không tắt thì nó lại báo lỗi recover, bởi vì do nó tắt đi bật lại nhiều quá, nó bị lỗi tự động tắt đi bật lại nhiều quá cho nên nó sinh ra cái lỗi này. Thì để sửa cái máy này thì trước tiên mọi người phải sửa cái lỗi recovery này đi. Bây giờ mình sẽ bật lại cho mọi người xem. Đấy, có những lúc bật không lên, có những lúc bật không lên, mà có những lúc lên thì nó lại tắt đi, và có những lúc lên thì nó lại báo lỗi recovery. Lên tắt. Đấy, như lúc này thì lại không lên, tức là nó có ba nguyên nhân, ba lỗi. Thứ nhất là lên logo HP xong rồi tự tắt, thứ hai là bật không lên, thứ ba là lên nhưng báo lỗi recovery. Đấy, bây giờ trước mắt là mình sẽ sửa cái lỗi recovery này đi để xem được nó có chạy ổn không, nó chạy nó có bị tắt không. Hoặc khi mình có sửa được nó không tắt thì nó cũng phải qua cái bước này để vào Win. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa cái lỗi recovery này nhé. Các bạn theo dõi. Để khắc phục được cái lỗi recovery này thì mọi người phải có một chiếc USB boot. Bữa trước mình có làm một hướng dẫn làm một chiếc USB boot để sửa chữa máy tính rồi, mà mình có thể nhấp vào cái ô tìm kiếm trên kênh của mình và gõ USB tự sửa chữa máy tính là nó sẽ ra cái USB hướng dẫn đó nhé. Đây, bây giờ thì mình sẽ cắm USB vào máy tính và khởi động lại máy. Nhấn phím F9 nhá. Đối với dòng HP thì nhấn phím F9 để vào boot USB. Và mình sẽ nhấn con trỏ xuống USB rồi nhấn Enter và cứ next để vào Windows Mini nhá, WinPE nhá. Đây, như này là đã vào Windows PE nhé, phiên bản của Đặng Anh Văn, phiên bản mới nhất nhé. Bây giờ mọi người tìm cái logo có chữ Macroom Perfect. Các bạn nhấp vào nó. Macroom Software này, Reflex 8 này. Đến đây thì mọi người chọn vào cái phần bên phải là Fix Windows Boot kìa.
Sau đó nhấn Next này. Sau đó nhấn vào ổ đĩa C nhá, ổ cài Win đấy. Các bạn kiểm tra xem máy cài Win vào ổ nào. Thường thì là ổ C. Thì ở đây là mình sẽ chọn ổ C và nhấn Next. Sau đó nhấn Finish. Chọn Giết. Như vậy là xong. Bây giờ mình chỉ cần khởi động lại máy tính là có thể vào được Windows. Nhưng máy nó lại không lên mọi người nhá. Khi mình fix xong thì máy nó lại bị lỗi, nó không lên. Thì bây giờ mình sẽ tháo ra, mình sẽ sửa chữa cái phần cứng là do máy nhiều lúc bật không lên hoặc là lên xong lại tắt. Còn cái lỗi recovery thì mình nghĩ mình sẽ đã sửa được rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành tháo con máy này ra để mình kiểm tra phần cứng xem tại sao nó lại tắt máy mà bật không lên. Và có những lúc lên thì báo lỗi recovery, và có những lúc lên chỉ hiện logo HP lên cái là bắt đầu nó lại tắt và lặp đi lặp lại. Mình thấy chip nó cũng rất nóng. Thì sau 2 ngày mình nghiên cứu thì mình đã sửa xong cái main này mọi người nhé.
Bây giờ mình sẽ thử khởi động đây cho mọi người xem. Nó chạy suốt và nó đã không bị tắt đi tắt lại nữa. Còn nó bị hư là hư phần nguồn, mình phải sửa mất 2 ngày mới xong. Phần đấy thì đây, bây giờ thì nó đã lên rồi. Còn cái lúc phần mình sửa ấy thì cái máy này thì pin nó bị hết rồi nhá, cho nên nó lỗi như này. Thì mọi người nhấn enter là nó vào. Thì lúc mình sửa nó rất là lâu, tận 2 ngày, cho nên mình cũng không chắc là sửa được hay không, mình không quay video thì mong các bạn thông cảm. Đấy lại cái phần đó nó liên quan đến nhiều vấn đề lắm, cho nên có nói các bạn, nhiều bạn cũng không hiểu, mà những người hiểu thì người ta cũng biết cách làm rồi. Gọi là mình chỉ nói sơ qua thôi, là nó hư phần nguồn, cái dòng nó không ổn cho nên nó cứ chạy lên là nó sập.